Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ tìm những kho báu ở dưới này nhé. Em nghĩ ở dưới này có gì? Em nghĩ ở dưới này có vàng và những con cua, con tép. Được, bây giờ chúng ta hãy cùng tìm nhá. Chuẩn bị tìm. Mình tìm được con rùa màu vàng. Mình tìm được một con bạch tuộc màu tím. Tôi tìm tiếp theo. Cái xẻ màu đỏ. Mình tìm được một cái thuyền nữa. Mình bị tìm được một con cua màu đỏ. Như ở dưới này hết rồi. Thế là kết thúc trận đấu. Mình tìm được một cái xẻo màu đỏ, một con rùa màu vàng và một cái thìa màu xám. Mình thì tìm được một con bạch tuộc màu tím và một con cua màu đỏ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng 2 của trận đấu. Chúng ta sẽ tìm những kho báu, đây là những mảnh ghép, trong đó có chữ và số, dấu và những đồ vật trong xung quanh chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. 1, 2, 3, bắt đầu. Em tìm trước đi. Em tìm được mảnh ghép màu xanh lá cây, số 3 màu xanh dương. Đến chị. Chị tìm được một mảnh ghép màu đỏ hình chữ Y. Em tìm được một mảnh ghép màu vàng có chữ đỏ ở trong. Chị tìm được một mảnh ghép màu xanh dương có hình dấu bằng. Em tìm được một số 4 mảnh ghép màu đỏ. Đến chị. Chị tìm được một mảnh ghép màu xanh có hình dấu ngã. Chúng ta cùng tiếp tục nhé. Em tìm được một mảnh ghép màu xanh dương có dấu gì? Hình dấu lớn hay dấu nhỏ? Có hình dấu cái gì? Quên. Mình chưa biết nên chúng ta sẽ bỏ qua. Đến mình chị. Mình tìm được một mảnh ghép màu vàng có hình chiếc ô tô. Đến mình. Mình tìm được một mảnh ghép màu vàng có hình ô tô. Đây là school bus ha. Biết quên mất. Đây là ô tô chở học sinh đến trường. Đây là một mảnh ghép màu đỏ có số 4 ở trong. Đến mình. Mình tìm được một mảnh ghép màu xanh. Đây là 5 dấu chấm. Đây là số 5 là ngũ. Mình tìm được mảnh ghép màu đỏ ở trong có chữ U. Mình tìm được mảnh ghép màu đỏ có hình chữ C. Mình tìm một mảnh ghép màu trắng có chữ L. Mình tìm được mảnh ghép màu xanh có hình dấu sắc. Mình tìm được mảnh ghép màu xanh lá cây có hình tam ở đây. Mình tìm được một mảnh ghép màu xanh nữa có hình chữ X. X nhẹ đây. Em thua. Bới đi. Ở trước mặt. Yeah. Em tìm được mảnh ghép màu tím có số 2 ở trong. Mình
tìm được một mảnh ghép màu tím có hình chữ M. Chỗ này. Chỗ này. Mình tìm được một mảnh ghép màu tím có chữ G ở trong. Bây giờ chúng ta sẽ để ra ngoài. Chúng ta xúc cái ra ngoài cho dễ đến mình. Mình tìm được một hình màu trắng có chữ M bên trong. Mình tìm một mảnh ghép màu đỏ có chữ V bên trong. Mình tìm được một mảnh ghép màu đỏ. Đây là 2L chấm giống hình số chữ. Đây là dấu chia. Là chơi là chúng ta sẽ trải nghiệm câu hỏi về màu sắc. Ví dụ như là lá của cây có màu gì, chúng ta sẽ rơi những cái màu đỏ lên. Lúc đó con vật của chúng ta sẽ được đi một bước. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đảo này. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Đây là chị đố em. Nước biển có màu gì? Dạ, màu xanh dương. Đúng rồi, em sẽ để lại đây. Con em bắt đầu từ đây. Em hỏi chị đi. Quả xoài có màu gì ạ? Có màu vàng. Chị sẽ được đi một bước. Chị sẽ đố em. Lá cây có màu gì? Lá cây có màu xanh lá cây. Đúng. Không, em phải đi sang đoạn này. Em hỏi chị. Quả nho có màu gì? Nho có màu tím. Chị cũng sẽ được đi một bước nữa. Bây giờ chị hỏi nhá. Quả cà chua có màu gì? Quả cà chua có màu đỏ. Đúng rồi, em để lại đi. Em sẽ được đi một bước nữa. Em hỏi chị. Tuyết màu gì? Đây, tuyết màu trắng. Chị sẽ được đi thêm một bước nữa. Bây giờ chị thấy chị em mình trả lời rất hay vào này rồi đấy. Hay bây giờ chị nói gì em nhặt đúng 2 khối. Ví dụ như chị nói 2 khối hình thì em hãy mau nhanh tay nhặt 2 khối hình về. Bây giờ bắt đầu nhé.